Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Bo Handmade nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nấm bồ hóng như vậy nha. Nguyên liệu thì mình cần có len màu trắng và màu đen. Đây là mình sử dụng len miêu cô tông 125g. Kéo cắt len, kim móc đây mình sử dụng kim móc 2.5 nha. Kim khâu len, kim đánh dấu. Mắt thú mình sử dụng size 4mm nha. Một ít bông gòn để mình nhồi thú. Bây giờ mình bắt đầu làm nha. Mình sẽ sử dụng len màu đen để mình làm phần mũ nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Sau đó mình sẽ móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Sau đó mình sẽ siết cái vòng tròn này lại. Mình sẽ trượt mũi vào cái mũi móc đơn đầu tiên. Tiếp theo mình sẽ qua hàng số 2. Hàng số 2 mình sẽ lên một mũi móc xích. Mình sẽ móc 6V nha. Mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Đây là một mũi móc đơn, mình sẽ đánh dấu lại. Mình sẽ móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc là mình được một mũi V. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc cuối cùng cũng 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong hàng số 2 mình sẽ có 12 cái mũi móc đơn nha. Mình cũng trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 mình sẽ lên một mũi móc xích. Móc vào cái chân móc mà mình vừa lên một mũi móc xích, một mũi móc đơn. Đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc là một mũi V. 2 mũi móc đơn chung chân nha. Chân móc tiếp theo 1 x. Chân móc tiếp theo 1 V. Mọi người cứ lặp lại như vậy cho đến hết hàng nha. Mình cứ móc 1 x 1 V, 1 x 1 V nha. 1 x 1 V, 1 x 1 V. Một x 1 V. Một x 1 V. Sau đó mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Móc xong hàng số 3 thì mình sẽ có 18 cái chân mũi nha. Hàng số 4 mình sẽ lên một mũi móc xích. Hàng số 4 mình sẽ móc là 2x 1V nha. Mình sẽ tản mũi ra. Đầu tiên mình sẽ móc là 1x 1V trước. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo sẽ là 1V. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1V. Giờ thì mình cứ móc 2x 1V cho đến cuối hàng nha. 1 2 1V 1
2, 1 V, 1, 2, 1 V, 1, 2, 1 V. Còn dư một mũi ở cuối hàng thì mình sẽ móc vào đây một mũi móc đơn nha. Như vậy thì mình cũng sẽ có một cụm 2x1v ở lúc đầu luôn nè. Trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Sau đó lên một mũi móc xích qua hàng số 5. Hàng số 5 và hàng số 6 thì mình sẽ móc vào mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Mình sẽ có 24 cái mũi móc đơn nha. Mũi móc đơn đầu tiên mình sẽ đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, được 2 mũi nha. 3, 4, 5, 6, 7. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng số 6 thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 7 mình cũng lên một mũi móc xích. Hàng số 7 mình sẽ móc vào cái cạnh ngoài nha mọi người. Đây là mình sẽ có 2 cạnh nè. Mũi móc của mình có 2 cạnh, mình chỉ móc vào cái cạnh ngoài đây thôi nha. Mình sẽ móc là 3x1v. Đầu tiên mình sẽ móc là 1x vào cái cạnh mà mình vừa móc một móc xích đó. 1x nè, đánh dấu lại nha. Hai, 3. Sau đó mình sẽ móc một mũi V. 1, 2, 3. Sau đó mình sẽ móc một mũi V. 1, 2, 3, 1 V. 1, 2, 3, 1 V. 1, 2, 3, 1 V. 1, 2, 3 và 1 V. Sau khi móc xong hàng số 7 thì mình sẽ có 30 cái chân mũi nha. Mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Hàng số 8 mình sẽ lên một mũi móc xích. Hàng số 8 mình sẽ móc là 4x1v nha. Mình sẽ tản mũi ra, 4x chia đôi ra làm 2x nha. Đầu tiên mọi người sẽ móc vào cái chân móc mình vừa lên mũi móc xích một mũi móc đơn. Đánh dấu lại mũi móc đơn đầu tiên này. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo một mũi V. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn.
chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, và chân móc tiếp theo nữa mình sẽ móc là một mũi V. Đây là mình sẽ móc là 4x1V nha. 1 2 3 4 1V. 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 Hai chân móc cuối cùng này thì mình sẽ móc vào mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1 2. Sau đó mình sẽ trượt mũi và kết thúc luôn cái phần mũ nha. Mình cắt len luôn. Mình sẽ dùng kim khâu để mình giấu sợi đi nha. Mình sẽ đâm kim vào cái chân móc mà mình vừa trượt mũi á. Mình sẽ lật qua phía trong nè, mình sẽ đâm qua các mũi móc nha. Mình sẽ đâm qua thêm 1-2 mũi nữa, sau đó mình sẽ kết hàng nha. Mình sẽ kết một cái vòng này nè. Rồi mình cắt len luôn. Như vậy là mình đã xong cái phần mũ nha. Bây giờ mình sẽ qua phần thân của bé nấm nha. Mọi người sẽ sử dụng len màu trắng nha. Phần thân thì mình sẽ tạm gọi là hàng số 9 đi nha. Đầu tiên là mình sẽ đâm kim vào cái mũi móc ở phía dưới nè. Cái mũi móc mà mình móc vào cái cạnh ngoài, bây giờ mình móc vào cái cạnh trong nè. Mình lấy len mình kéo qua nha. Lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc đó một mũi móc đơn nha. Mình sẽ kẹp luôn sợi chỉ thừa đi theo luôn nha. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, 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 chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Mọi người cứ móc như vậy cho đến hết hàng nha. Sau khi móc xong hàng số 9 thì mình cũng sẽ có là 24 cái chân mũi nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên nha. Hàng tiếp theo mình sẽ lên một mũi móc xích. Hàng số 10 và hàng số 11 mình sẽ móc vào mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn luôn. Ở cái hàng này thì mình móc như bình thường nha. Mình sẽ móc vào hai cạnh của cái mũi móc luôn. Đánh dấu lại mũi đầu tiên.
Trong mũi tiếp theo một mũi móc đơn, trong mũi tiếp theo một mũi móc đơn, trong mũi tiếp theo một mũi móc đơn. Mọi người cứ móc như vậy cho đến hết hàng 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng 11 thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Hàng 12 mình sẽ lên một mũi móc xích. 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. Một nè, đánh dấu lại mũi móc đơn đầu tiên nha. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sau đó mình sẽ móc một mũi hạt bắp nha. Mũi hạt bắp mọi người sẽ xem mình móc để móc theo nha. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len như vậy nè, đâm kim xuống mũi móc, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy là mình đã có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình sẽ kéo nó lên qua hết luôn. Mình sẽ được một cái mũi hạt bắp. Mình sẽ móc vào chân móc kế bên này một mũi móc đơn. Bảy chân móc tiếp theo, mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp y như vậy luôn nha. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy là mình đã có 5 cái vòng dây trên kim nha. Sẽ kéo lên qua hết luôn. Mình sẽ được một mũi hạt bắp. Móc vào chân móc kế bên này một mũi móc đơn. 6 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mình cũng trượt mũi kết hàng luôn nha. Trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Hàng số 13 mình sẽ lên một mũi móc xích nha. Hàng số 13 và hàng số 14 mình sẽ móc vào mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Đầu tiên mình sẽ đâm kim móc vào mũi móc đơn đầu tiên này, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Mọi người cứ lặp lại như vậy cho đến hết hàng 14 nha. Sau khi móc đến cuối hàng 14 thì mình cũng trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên luôn nha. Mình cũng sẽ có 24 cái mũi móc đơn nha mọi người. Lên hàng số 15 mình sẽ lên một mũi móc xích. Sau đó mình sẽ móc vào chân móc đầu tiên này một mũi móc đơn, đánh dấu là mũi móc đơn đầu tiên. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp nha. Mình sẽ lấy len 4 lần nha. 1,
2 3 4. Mình được 5 vòng dây trên kim nè, bây giờ mình kéo lên qua hết luôn. Có được một mũi hạt bắp. Trong móc tiếp theo mình sẽ móc vào đây một mũi móc đơn. 4 chân móc tiếp theo mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4. Chân móc tiếp theo sẽ là một mũi hạt bắp. Cũng lấy len 4 lần luôn nha. 1 2 3 4. Mình sẽ kéo len qua hết 5 vòng dây này luôn. Mình sẽ móc vào chân móc kế bên một mũi móc đơn. 7 chân móc tiếp theo mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Mình sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Hàng số 16 mình sẽ lên một mũi móc xích. Hàng số 16 này mình sẽ móc mũi giảm nha mọi người. Mình sẽ móc là 12 mũi giảm, 12A. Mũi giảm mình sẽ lấy cạnh ngoài thôi nha. Mũi móc của mình sẽ có hai cạnh, cạnh trong và cạnh ngoài, mình chỉ lấy cạnh ngoài thôi. Mũi giảm đầu tiên đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo một mũi A. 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 Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên luôn nha. Mình sẽ lên một mũi móc xích để mình chốt sợi lại, không ruột. Rồi sau đó mình sẽ nhồi gòn vào nha. Sau khi mình nhồi gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha. Hàng cuối cùng thì mình sẽ móc là 6A nha. Mình cũng sẽ lấy cạnh ngoài thôi. Một mũi nè, mình đánh dấu lại nha. Hai, 3, 4, 5, 6. Sau đó mình cũng sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Kéo một đoạn len dài ra để mình khâu nha. Mình sẽ dùng kim khâu cái vòng tròn này lại nha. Mình sẽ khâu vào cái cạnh ngoài của nó nè.
đó mình sẽ siết lại nha. Rồi mình sẽ đâm kim vào giữa để mình giấu sợi luôn. Rồi như vậy là mình đã xong phần bé nắm nha. Bây giờ mình sẽ dán mắt nha. Mắt thì mình sẽ dán giữa hàng 11 và 12. Mình sẽ đếm ở đây là hàng số 9 nè. 9, 10, 11, 12. Giữa hàng 11 và 12 nó sẽ nằm ở đây nha. Nếu mà không đếm được vậy thì mình cứ đếm cái hàng màu trắng này, 1, 2, 3. Nó sẽ nằm ở cái hàng số 3. Đây là một con mắt nè. Hai mắt sẽ cách nhau 4 ô nha. 1, 2, 3, 4. Mình sẽ dùng keo nến hoặc là keo dán thú bông để mình dán mắt vào nha. Hoặc mọi người có thể sử dụng mắt chốt cũng được nha. Đây là mình đã dán mắt xong nha. Bây giờ thì mình sẽ móc cặp mắt của bé bồ hóng này nha. Mình cũng sẽ dùng len màu trắng luôn, tạo một cái vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích, sau đó móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mình sẽ kéo cho cái vòng tròn này nó khít lại nha. Trừ mũi vào cái chân mũi đầu tiên luôn. Rồi mình sẽ cắt len luôn nha. Sau đó mình sẽ đâm kim vào cái mũi mà mình vừa trượt á, kéo cái sợi len xuống cho nó ra phía sau. Mình sẽ cột hai cái này lại với nhau nha, cho nó không bị ruột nha. Xong rồi, bây giờ mình sẽ cắt cái sợi này đi nha. Đây là mình được một con mắt rồi nè. Bây giờ mọi người làm thêm một con mắt như vậy nữa nha. Đây là mình đã có hai con mắt rồi đây. Bây giờ mình sẽ dán mắt đen vào nha. Mình sẽ dán vào giữa như vậy nè. Nhấn mắt đen vào giữa nha. Xong rồi bây giờ mình sẽ dán nó vào mũ nha. Mình sẽ dùng keo dán nó vào mũ như vậy nha. Đây là mình đã dán xong rồi đây. Đó, mình sẽ có một bé nấm bồ hóng như vậy nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.